Nên chém với đậy phạt này. Nạc là sinh gỡm nhưng mà lồi dễ. Nha em đi quậy ạ. Dạ. Dạ. Dạ dạ. Nước banh. Nước banh. Ừ. Nước nhớp. Rồi nó biển nó mới là hướng cái ồ luôn á. Nhìn nhận cái té kìa. Cái té đấy chứ. Không, cái biển mà té. Té xong rồi đấy. Té biển. Nó có còn á. Chụp cái hình mà. Chạy mạnh đi. Má, đừng lên trước cái đấy. Ta cầm tới giờ lên mà đừng lên trước cái đơ. Bớn. Thôi.